Bạn có bao giờ gặp một người mặc đồ thể thao Adidas 3 sọc từ đầu đến chân nhưng đi bộ còn không nổi dốc cầu thang? Hyundai Tucson N-Line chính là phiên bản ô tô của người đó. Nhìn lướt qua thì trông cứ như chuẩn bị vào giải đua WRC, body kit hầm hố, mâm lớn, lưới tản nhiệt tối màu kiểu tôi rất nghiêm túc. Nhưng rồi bạn phát hiện ra, động cơ vẫn là 1.6 tăng áp nhẹ, dẫn động AWD đủ dùng và tốc độ không phải kiểu dính lưng ghế như bạn tưởng. Tuy nhiên, đừng vội chê, Tucson N-Line không hẳn là chỉ biết làm màu. Nó là một sự kết hợp thú vị giữa phong cách thể thao và thực dụng hàng ngày. Một chiếc SUV có thể chở vợ con đi siêu thị nhưng vẫn khiến mấy anh grab bike phải quay lại nhìn lần hai. Và cũng chính sự lưng chừng đó mới làm chiếc xe này đáng bàn. Trong một địa giới mà crossover đang trở nên giống nhau như lúa mùa thì Tucson N-Line là nỗ lực của Hyundai để khiến người ta phải nói: nhìn con này lạ đấy. Còn có lái đã không? Có mạnh thật không? Giá có xứng không? Chờ tôi bắc từng lớp như hành tây, vừa thú vị vừa cay mắt. Này bạn, đúng rồi, bạn đó, người đang xem video này mà chưa bấm đăng ký kênh Angle News. Vậy thì sao không ấn sub, like và cái chuông nhỏ xíu xiu kia để tụi tôi có động lực mổ tiếp mấy chiếc xe ngầu mà nghi ngờ kiểu này? Ngay từ cái nhìn đầu tiên, Hyundai Tucson N-Line không ngại thể hiện: tôi là xe thể thao đó nha. Không phải kiểu thể thao đô drag, nhưng là kiểu đi cà phê phải chỉnh full outfit. Cản trước cắt xẻ dữ dằn, lưới tản nhiệt đen bóng kiểu thở sâu như đang giận. Logo N-Line nho nhỏ xíu xiu nhưng nằm đúng chỗ để gợi chuyện. Và rồi, điểm đặc biệt, mâm xe 19 inch, thiết kế đa chấu phay bóng, đi với bộ lốp 245/45 R19, nhìn vừa ngầu vừa dễ trượt nếu bạn lỡ tin mình là Max Verstappen. Tổng thể kích thước dài nhân rộng nhân cao lần lượt là 4650 x 1865 x 1665 mm, trục cơ sở 2755 mm. Có nghĩa là đủ to để nhìn ngầu, đủ gọn để không mắc két trong quay đầu hẻm Sài Gòn. Còn khoảng sáng gầm 181 mm, đủ đi lên vỉa hè mà không làm đau lòng cái cản trước thể thao. Phần hông xe liền lạc, gần guốc vừa phải, đèn hậu chữ T chạy ngang, phía sau có thêm cánh lướt gió và ống xả đôi giả. Vâng, là giả, nhưng thôi, ít nhất nó có cố gắng. Tóm lại, Tucson N-Line là chiếc xe trông mạnh hơn thực lực. Mà đôi khi, với nhiều người, như vậy là đủ rồi. Mua xe để nhìn cho ra dáng, không phải để vô sân đua. Và tôi nói thật, trong phân khúc tầm giá dưới 1 tỷ, không nhiều chiếc SUV dám chơi tới mức này. Phong cách thể thao vừa phải, không quá lú, không quá hiền. Đúng kiểu, đi xe này, người ta nghĩ bạn biết mình đang làm gì. Còn bạn có thật sự biết không? Thì tôi không dám chắc. Bước vào khoang lái Tucson N-Line, bạn sẽ thấy rõ Hyundai không chỉ đóng body thể thao bên ngoài. Bên trong họ cũng make up kỹ càng không kém. Tông màu chủ đạo là đen phối chỉ đỏ, đúng bài thể thao truyền thống, từ ghế đến vô lăng, cân số và cả bảng điều khiển trung tâm. Nhưng đừng để màu me đánh lửa. Không gian này không chỉ để ngắm, nó đủ thực dụng cho cả những ngày xách đồ, chở vợ con, vừa lái vừa ăn bánh mì trứng chấm xì dầu. Ghế ngồi kiểu thể thao, bọc da và vải, ôm lưng vừa phải, có chỉnh điện, có sưởi, có làm mát ghế. Vâng, bạn không nghe nhầm, làm mát ghế ở cái tầm hơn 1 tỷ là đáng vỗ tay. Cảm giác ngồi êm, rộng, thoải mái. Dù bạn cao 1m8 hay tròn trịa như chiếc bánh tét, Tucson vẫn ôm trọn bạn trong vòng tay giả da đó. Hàng ghế sau đủ rộng cho 3 người lớn, có cửa gió riêng và tựa tay ở giữa. Hành trình xa không còn là nỗi ám ảnh. Màn hình trung tâm 12,3 inch dựng ngang, nét như màn hình iPad Pro, hỗ trợ Apple CarPlay, Android Auto. Bảng động mở phía sau cũng là màn LCD, đổi giao diện theo chế độ lái, thích hiện đại hay giả analog đều có. Còn cả HUD, hiển thị tốc độ lên kính lái, nhìn như phi công. Hơi màu mè nhưng bạn sẽ quen và thích sau 2 ngày dùng. Chưa hết, Hyundai cho bạn khóa vân tay, sạc không dây, cổng USB-C khắp nơi, cốp điện đá chân và nội thất cách âm khá tốt. Tuy nhiên, có vài điểm trừ nhẹ, chất liệu nhựa ở một vài vị trí vẫn còn cứng và hệ thống điều khiển điều hòa bằng cảm ứng đôi khi hơi rối một chút. Tóm lại, nội thất Tucson N-Line không chỉ ngầu vì đò mà còn ngon vì đủ đồ. Nó vừa chiều thị giác, vừa phục vụ thực tế, và đó là lý do vì sao nhiều người sẽ yêu nó ngay từ cái ngồi đầu tiên. Bên dưới nắp capo của Tucson N-Line là khối động cơ 1.6 lít TDI tăng áp, sản sinh công suất 180 mã lực tại 5.500 vòng phút và mô men xoắn 265 Nm từ 1.500 đến 4.500 vòng phút. Sức mạnh này được truyền qua hộp số ly hợp cáp DCT 7 cấp, kết hợp hệ dẫn động 4 bánh thông minh H-Track. Nghe có vẻ mạnh mẽ và đáng tin cậy, nhưng hãy khoan lấy mộng đua xe giả thử. Trên lý thuyết, đây là một động cơ tốt, đã xuất hiện trên nhiều dòng xe Hyundai và Kia trước đây,
như Tucson bản turbo cũ, Santa Fe 1.6 Hybrid hay thậm chí là Sportage. Nhưng khi đặt vào Tucson N-Line, một chiếc xe gắn mác thể thao, thì cảm giác tăng tốc dù mượt lại không đủ dính lưng ghế như nhiều người kỳ vọng. Không lên 100 km/h, khoảng 9 giây. Khá ổn nhưng không khiến bạn hét wow. Vấn đề không nằm ở công suất mà nằm ở hộp số. DCT 7 cấp mang lại sự mượt mà ở tốc độ cao, nhưng ở giải tốc thấp hoặc khi kẹt xe nó có độ trễ nhẹ. Khi bạn cần vượt nhanh hay tăng tốc bất ngờ, hộp số mất nửa giây suy nghĩ, để coi, trước khi phản hồi. Với dân mê cảm giác lái, đó là điểm trừ nho nhỏ. Với người dùng bình thường, đó chỉ là sự lịch sự máy móc. Một điểm cộng lớn, hệ thống dẫn động H-Track giúp xe bám đường rất tốt, đặc biệt khi chạy mưa hoặc qua mặt đường trơn trượt. Nó không chỉ phân bổ lực linh hoạt giữa các bánh mà còn đi kèm các chế độ lái như Normal, Eco, Sport, Smart, đổi màu giao diện, đổi cảm giác ga và cả vô lăng. Đổi một cái là bạn thấy khác liền. Về tiêu hao nhiên liệu, theo công bố nhà sản xuất là khoảng 7,4 lít trên 100 km, nhưng thực tế đường hỗn hợp bạn sẽ thấy tầm 8 đến 9 lít, tùy chân ga và lượng hành lý vợ bạn chất lên xe. Tóm lại, động cơ Tucson N-Line không khiến bạn hóa thành tay đua phố huyện, nhưng đủ để bạn cảm thấy chiếc xe không đuối. Nó là sự cân bằng giữa sự phấn khích vừa phải và sự tiện nghi đúng mực, như một ly cà phê sữa đá, không quá đắng, không quá ngọt, nhưng đủ tỉnh. Nếu như ngoại hình thể thao và động cơ tăng áp là phần mặt tiền của Tucson N-Line, thì đống công nghệ bên trong chính là nội thất thông minh kiểu hiện đại. Và đúng như kỳ vọng ở một chiếc SUV hơn 1 tỷ đồng, Tucson N-Line không lượng khanh nhiên công nghệ thất vọng, ít nhất là trên giấy tờ. Trước tiên phải kể đến bộ camera 360 độ sắc nét giúp bạn đỗ xe vào những chỗ mà gương chiếu hậu chỉ biết bó tay. Hệ thống cảnh báo điểm mù, phanh khẩn cấp tự động, hỗ trợ giữ làn đường và cả hệ thống cảnh báo người ngồi sau khi có xe đến gần. Tất cả đều có mặt và hoạt động ổn định, không hù người như mấy chiếc xe Trung Quốc đời đầu. Một tính năng đáng tiền khác là Head-Up Display HUD, hiển thị tốc độ, cảnh báo và dẫn đường ngay trên kính lái. Bạn sẽ không cần cúi xuống nhìn bảng đồng hồ nữa. Mắt vẫn nhìn đường, miệng vẫn ăn bánh mì trứng chấm xì dầu, tay vẫn giữ vô lăng, một trải nghiệm đa nhiệm cực văn minh. Chưa hết, Hyundai cho bạn khóa vân tay, sạc không dây, cổng USB-C khắp nơi, cốp điện đá chân và nội thất cách âm khá tốt. Tuy nhiên, có vài điểm trừ nhẹ. Chất liệu nhựa ở một vài vị trí vẫn còn cứng và hệ thống điều khiển điều hòa bằng cảm ứng đôi khi hơi rối một chút. Tóm lại, nội thất Tucson N-Line không chỉ ngầu vì đỏ mà còn ngon vì đủ đồ. Nó vừa chiều thị giác, vừa phục vụ thực tế, và đó là lý do vì sao nhiều người sẽ yêu nó ngay từ cái ngồi đầu tiên. Sau khi bóc từng lớp như hành tây, từ ngoại hình bóng bẩy, nội thất đỏ đen thời thượng, động cơ tăng áp vừa phải cho tới dàn công nghệ khiến nhiều chiếc xe cùng phân khúc phải ghen tị. Câu hỏi cuối cùng là Tucson N-Line có đáng mua không? Câu trả lời phụ thuộc vào bạn là ai. Nếu bạn đang tìm một chiếc SUV để cua gắt, đua line to line và muốn mỗi cú đạp ga là gầm rú như xé đua, thì xin mời bạn sang Kona N hoặc chờ Veloster thần thánh hồi sinh. Vì Tucson N-Line không phải là cỗ máy adrenaline, nó chỉ mang hơi thở thể thao, đủ để thở mạnh hơn nhưng không đủ để hét. Tuy nhiên, nếu bạn là người thích một chiếc SUV đa dụng, vừa đi làm, vừa chở con, vừa đi cà phê với bạn bè mà vẫn nổi bật giữa bãi đỗ xe, nếu bạn muốn một chút cá tính, một chút hiện đại và đặc biệt là không muốn lái thứ gì quá già, thì Tucson N-Line là một lựa chọn rất thông minh. Với mức giá loanh quanh 1,055 tỷ đồng, bạn được một chiếc SUV gầm cao, có AWD, có HUD, có camera 360 độ, có sưởi mát ghế, có mâm 19, có vẻ ngoài bắt mắt và cái mác N-Line đủ để khiến nhiều người phải hỏi, xe này bản gì mà trông hay thế? Điểm mạnh rõ ràng nhất của Tucson N-Line là phong cách. Nó không phải xe đua tốc độ mà là xe của người biết chơi đúng mực, một kiểu cool ngầm đúng chuẩn Hàn Quốc, đẹp, tinh tế, không cần hùng hổ nhưng vẫn khiến người khác phải quay lại nhìn. Điểm yếu có hộp số DCT không phù hợp với kiểu lái giật cục trong phố đông và cảm giác tăng tốc không dính ghế như cái tên N-Line hứa hẹn. Nhưng đổi lại bạn có được sự thoải mái, tiện nghi và một phong cách không đụng hàng với đám crossover hiền như bún ngoài kia. Và như mọi khi, nếu bạn thích những phân tích kiểu thông tin thật nhưng giọng điệu không khô khan, hãy đăng ký kênh Engo News. Chúng tôi không chỉ đánh giá xe mà còn đánh giá luôn tâm lý người chọn xe, không quảng cáo trá hình, không nói cho vui miệng mà là nói đúng thứ bạn cần nghe. Cảm ơn bạn đã xem đến tận cuối video. Comment cho tôi biết bạn thích Tucson N-Line vì ngoại hình, công nghệ hay chỉ vì nó không giống mấy con xe trầm cảm đang chạy đầy đường. Hẹn gặp lại ở những chiếc xe tiếp theo, biết đâu sẽ là một con xe ngầu mà yếu khác để cùng nhau bóc.